Xin chào tất cả các bạn, mình là Thanh. Lần trước mình đã chia sẻ với các bạn 10 động từ thông dụng trong tiếng Pháp đi kèm với giới từ de. Thì hôm nay mình sẽ chia sẻ với các bạn những động từ đi kèm với giới từ a. Thì trong vlog ngày hôm nay mình sẽ nói về 10 động từ theo mình là thông dụng trong tiếng Pháp đi kèm với giới từ a. Đối với mỗi động từ thì mình sẽ nêu định nghĩa bằng tiếng Pháp và tiếng Việt, ngữ cảnh và cách dùng, ví dụ cũng như là ghi chú nếu có. Mình khuyên các bạn là để nhớ được dễ nhớ cái bài học này thì các bạn nên đặt những cái câu đơn giản với những cái động từ này và với những cái vốn từ mà mình có. Thì những cái câu đơn giản chỉ cần chủ ngữ sujet, verbe, động từ và tăng ngữ complément hoặc là verbe à l'infinitif. Thì lần trước có một số bạn góp ý với mình là mình nói hơi nhanh, các bạn không có theo kịp nên là bây giờ mình sẽ cố gắng nói chậm lại một chút. Nhưng mà mình có thói quen khi nói tiếng Pháp là nói hơi nhanh một chút, nên là nếu mà mình có nói nhanh ở chỗ nào thì mong các bạn thông cảm, nhưng mà mình sẽ cố gắng nói chậm lại để các bạn theo kịp. Les verbes accompagnés de la préposition à dans cette vidéo sont les suivants. Penser à, aider à, apprendre à, jouer à, servir à, participer à ou assister à, chercher à, réussir à, parvenir à, arriver à et s'intéresser à. Penser à quelque chose ou à quelqu'un veut dire réfléchir à quelque chose ou à quelqu'un ou avoir des pensées, tức là nghĩ về việc gì, nghĩ về ai, hoặc là nhớ về ai đó. Ví dụ, depuis que je suis en France, je pense souvent à mes parents qui sont au Vietnam. Tức là từ khi tôi ở Pháp thì tôi hay nghĩ về ba mẹ của mình ở Việt Nam. Ou je pense à toi, anh nhớ em, anh nghĩ về em. Hoặc là elle pense à ce qu'elle peut faire ce week-end. Cô ấy nghĩ về những cái gì cô ấy có thể làm vào cuối tuần. Penser à faire quelque chose veut dire ne pas oublier de faire quelque chose. Có nghĩa là nhớ làm một việc gì đó, không quên làm một việc gì đó. Ví dụ, si tu fais des courses, pense à acheter des pommes. Nếu mà em có đi chợ thì nhớ mua táo nha. Hoặc là vous pensez à surveiller le feu dans la cuisine. Bạn nhớ giám sát lửa ở trong nhà bếp nha. Thì các bạn chú ý là penser nó cũng đi kèm với từ de nữa. Thì penser de veut dire exprimer une opinion. Nó diễn tả một cái ý kiến. Thì ví dụ là qu'est-ce que tu penses de ce livre? Mày nghĩ gì về cuốn sách này? Aider quelqu'un à faire quelque chose veut dire faciliter les actions de quelqu'un, có nghĩa là giúp đỡ ai đó làm việc gì. Mình cho ví dụ, il aide son fils à déménager, bác ấy giúp con trai mình chuyển nhà. Hoặc là je t'aide à faire la cuisine, mình giúp bạn nấu ăn. Apprendre à faire quelque chose veut dire acquérir des connaissances ou des compétences, có nghĩa là học làm một cái gì đó. Mình cho ví dụ là elle apprend à dessiner avec de l'aquarelle, tức là chị ấy học vẽ tranh màu nước. Hoặc là il apprend à parler chinois, anh ấy đang học nói tiếng Trung. Apprendre à quelqu'un à faire quelque chose veut dire enseigner, ở đây có nghĩa là chỉ dạy hoặc là bài vẽ. Ví dụ là il apprend à sa fille à faire du vélo, anh ta bày cho con gái mình cách đạp xe. Hoặc là j'apprends à ma mère à se servir de son nouvel iPhone, là tôi chỉ cho mẹ tôi cách sử dụng cái điện thoại iPhone mới của bà ấy. Apprendre quelque chose à quelqu'un veut dire aussi enseigner, cũng có nghĩa là chỉ dạy, bài vẽ. Ví dụ là mon mari m'apprend le piano, chồng của mình dạy piano cho mình. Thì đối với động từ apprendre thì mình có hai cái ghi chú mà các bạn còn cần nhớ nha. Cái ghi chú thứ nhất là apprendre quelque chose, có thể nó không có đi kèm với giới từ nào cả,
nó chỉ apprendre quelque chose là học một cái gì đó. Thì trong cái trường hợp này mình hay nói là học tiếng Pháp, học tiếng Trung, học vẽ, học đàn, thì nó không có đi kèm với giới từ. Mình cho ví dụ, j'apprends le français, tôi đang học tiếng Pháp. Elle apprend le piano, chị ấy học đánh đàn piano. Thì ghi chú thứ hai mà các bạn cần chú ý với động từ apprendre. Khi mà apprendre có nghĩa enseigner, có nghĩa là giảng dạy hoặc là chỉ dạy bày vẽ, thì mình nên tránh dùng apprendre trong cho những cái môn học ở trường. Ví dụ như là lịch sử, địa lý, sinh học, những cái môn học ở trường, hoặc là ngôn ngữ chẳng hạn. Ví dụ mình là giáo viên thì mình nói là j'enseigne le français à l'école, chứ mình không nên nói là j'apprends le français à l'école. Jouer à quelque chose s'emploie avec les jeux et les sports, có nghĩa là chơi các môn thể thao hoặc là chơi các trò chơi. Ví dụ là il joue au tennis, anh ấy chơi tennis. Hoặc là nous jouons souvent au Scrabble le week-end, chúng tôi hay chơi trò chơi xếp chữ Scrabble vào cuối tuần. Các bạn chú ý là jouer có thể là đi kèm với giới từ de. Thì trong trường hợp này, jouer de s'emploie avec les instruments de musique, có nghĩa là chơi nhạc cụ, chơi các loại nhạc cụ thì mình không dùng jouer à. Mà các bạn phải nhớ, chơi nhạc cụ thì mình phải dùng jouer de. Ví dụ jouer du violon, jouer du piano, jouer de la guitare. Servir à quelqu'un, ça veut dire être utile à quelqu'un, có nghĩa là giúp ích, có ích cho ai đó. Ví dụ, je n'ai plus besoin de ma voiture, je vais la vendre pour qu'elle puisse servir à quelqu'un d'autre. Có nghĩa là mình không cần cái xe hơi của mình nữa, mình sẽ bán cái xe hơi đó để nó có thể giúp ích cho một người khác. Servir à quelque chose veut dire être utile, có nghĩa là có ích. Ví dụ, je trouve qu'une tablette ne sert pas à grand chose par rapport à un ordinateur. Mình thấy là cái máy tính bảng nó chẳng có ích gì so với máy tính. Servir à faire quelque chose veut dire être utile pour faire quelque chose, có nghĩa là giúp ích khi làm một việc gì đó. Ví dụ như là le papier bulle sert à protéger les affaires en transport, có nghĩa là cái túi, cái giấy bọc bong bóng á, nó giúp cho mình bảo vệ đồ đạc trong lúc vận chuyển. Participer à et assister à, mình xếp hai động từ này với nhau á, tại vì nó có nghĩa gần giống nhau, đều có nghĩa là tham gia, tham dự, nhưng mà nó khác nhau ở chỗ là quand on participe à quelque chose, on est acteur, tức là mình dùng participer à, và mình tham gia một cái gì đó mà mình có đóng góp vào trong đó. Tức là ví dụ mình tham gia vào một buổi họp mà mình là diễn giả chẳng hạn. Còn đối với động từ assister à thì quand on assiste à quelque chose, on est spectateur, tức là khi mà mình assister à, mình tham dự vào một cái gì đó thì mình chỉ là người xem thôi, chứ mình không có tham gia, không có nói, không có làm gì trong đó cả, mình rất là bị động. Ví dụ như là assister à un concert, tham dự một buổi hòa nhạc, tức là khi mà mình tham dự một buổi hòa nhạc, mình chỉ ngồi nghe thưởng thức thôi, chứ mình không có làm gì trong đó cả. Ví dụ là j'aimerais bien assister à un concert de Céline Dion un jour. Rồi mình rất là muốn tham dự một cái buổi hòa nhạc của Céline Dion vào một ngày nào đó. Hoặc là Mélanie participe à la conférence de presse, là Mélanie tham dự buổi họp báo. Chercher à faire quelque chose veut dire faire quelque chose dans un but précis, tức là tìm cách làm một việc gì đó khi có một cái mục tiêu cụ thể, rõ ràng. Ví dụ, nous cherchons à consommer moins et à faire plus d'économie, tức là chúng tôi tìm cách tiêu thụ ít lại và tiết kiệm nhiều hơn.
parvenir à et réussir à. Mình xếp chung hai động từ này với nhau vì parvenir à faire quelque chose với lại réussir à faire quelque chose có nghĩa giống nhau, tức là thành công khi làm một việc gì đó. Mình sẽ giải thích từng động từ một nha. Parvenir à quelque chose có nghĩa là thành công, đạt được mục đích. Ví dụ, il a bien révisé pour ses examens. Il parvient ainsi à ses fins. Tức là cậu ấy đã ôn tập rất là kỹ cho các bài kiểm tra và như vậy cậu ấy đã đạt được mục đích. Parvenir à quelqu'un là được dùng trong cái ngữ cảnh là khi mình gửi thư hoặc là gửi bưu kiện. Mình muốn nói về việc là cái thư hay là cái bưu kiện đó đã đến được với người nhận hay chưa, bao gồm cả thư điện tử luôn. Và trong trường hợp này thì mình dùng parvenir à quelqu'un. Ví dụ là ton courrier ne m'est jamais parvenu, có nghĩa là cái thư của bạn chưa bao giờ hạ cánh nơi mình hết. Thì parvenir à quelqu'un thì mình hay dùng cái thì quá khứ để diễn đạt cái sự việc. Parvenir à faire quelque chose signifie réussir, avoir un bon résultat, avoir du succès, có nghĩa là thành công. Mình cho ví dụ là Sébastien parvient à passer son permis de conduire. Có nghĩa là Sébastien đã thi bằng lái xe thành công, đã đậu bằng lái xe. Réussir à faire quelque chose tức là thành công khi làm một điều gì đó. Ví dụ, j'ai réussi à ouvrir cette bouteille de vin. Mình đã thành công khi mở cái chai rượu này, mình đã mở được cái chai rượu này rồi. Réussir à quelqu'un là hay được dùng trong cái việc ăn uống á, là mình có một cái đồ ăn hoặc là cái món ăn hoặc là cái thành phần đồ ăn nào đó mà khó tiêu hoặc là dễ tiêu. Ví dụ mình muốn nói là trời ơi cái ớt chuông này mình khó tiêu lắm, mà mình có thể nói là le poivron ne me réussit pas. Arriver à thì cũng có nhiều nghĩa. Thì mình sẽ cho ví dụ để các bạn dễ nhớ. Arriver à un lieu ou quelque part veut dire toucher au terme d'un trajet ou atteindre sa destination, có nghĩa là tới nơi. Ví dụ, j'arrive à la maison dans une dizaine de minutes. Mình sẽ về tới nhà trong khoảng 10 phút nữa. Hoặc là elle arrive au bureau un peu en retard ce matin. Là chị ấy tới văn phòng hơi muộn vào sáng nay. Arriver à quelque chose thì ở đây nó có nghĩa gần giống như động từ être, tức là ở một thời điểm nào đó đang làm một cái gì đó. Ví dụ như là ces étudiants arrivent à la fin de leur deuxième année, có nghĩa là những bạn sinh viên này đang ở cái giai đoạn cuối của năm thứ hai của mình. Arriver à faire quelque chose veut dire réussir, parvenir à faire quelque chose. Thì ở đây có nghĩa là thành công, là đạt được mục đích. Ví dụ, j'arrive à changer la chambre à air de mon vélo. Là mình thay được cái xăm xe đạp của mình rồi. S'intéresser à quelqu'un thì động từ này hay được dùng để diễn đạt cái sự quan tâm hoặc là để ý đặc biệt tới một người nào đó, thường là để chỉ một cái sự quan tâm, thích mà các bạn teen hay nói là crush á. Thì mình cho ví dụ, je pense que Julien s'intéresse à Marie. Mình nghĩ là Julien quan tâm tới Marie đó nha. S'intéresser à quelque chose veut dire porter de l'intérêt pour quelque chose, có nghĩa là thích một cái gì đó. S'intéresser à quelque chose hay được dùng để diễn tả cái sở thích của mình. Ví dụ là je m'intéresse à la lecture, à la musique et au dessin. Tức là mình rất là thích đọc sách, thích nghe nhạc, rồi thích vẽ tranh. S'intéresser à ce que, ví dụ, elle ne s'intéresse pas à ce que ses parents disent. Tức là cô ấy không quan tâm tới những gì ba mẹ của mình nói. Voilà, đây là 10 động từ đi kèm với giới từ à mà mình thấy là rất là thông dụng trong tiếng Pháp.
Mình định chia sẻ thêm một số động từ khác nữa, nhưng mà mình thấy video cũng bắt đầu hơi dài rồi. Nếu biết thêm động từ nào khác hoặc là nếu có câu hỏi thì các bạn đừng ngại để lại bình luận. Mình hy vọng là video hữu ích và cảm ơn các bạn đã theo dõi. Hẹn gặp lại các bạn trong các video sau. Xin chào tạm biệt.